Sự kiện buổi chiều ngày hôm nay thì sẽ được sự tổ chức và đồng hành của Greenway, Amazon và Taylor Swift. Sắp tới sẽ đến giai đoạn những mùa cao điểm, ví dụ như là Father Day hoặc là Mother Day. Trong cái làn sóng tăng trưởng đấy, chắc chắn một trong những nội dung liên quan đến việc tăng bệ phóng và làm thế nào để có thể tối đa hóa cái lợi nhuận của mình và chia sẻ những cái insight rất là sâu rộng và thực chiến trong thị trường. Thì đấy là những cái nội dung mà chúng em muốn cung cấp trong buổi ngày hôm nay.